Xin chào quý thầy cô. Sau đây là một vài thông tin trước khi sử dụng hệ thống quản lý giờ phục vụ cộng đồng. Để đăng nhập vào hệ thống, thầy cô có thể thực hiện một trong hai cách: sử dụng bằng tài khoản đăng nhập, mã số viên chức và mật khẩu mặc định được cấp từ hệ thống. Mật khẩu mặc định dựa vào thông tin được cập nhật trên hệ thống quản lý dữ liệu của trường. Và tiếp theo đây, đó là cách thực hiện đăng nhập bằng hình thức thứ hai thông qua tài khoản của hệ thống học trực tuyến. Cách thứ hai thầy cô sẽ thực hiện đó là bấm đăng nhập qua DTHU Online. Tài khoản đăng nhập và mật khẩu trên DTHU Online như trước giờ thầy cô đang sử dụng. Sau khi thực hiện đăng nhập, hệ thống sẽ tự động chuyển tiếp về trang giờ phục vụ cộng đồng. Và bước tiếp theo đó là thầy cô sẽ thực hiện kê khai minh chứng. Trong quá trình thực hiện kê khai, nếu như các nhóm minh chứng thiếu, thầy cô có thể liên hệ đến phòng công tác sinh viên để được hỗ trợ. Thông tin kê khai minh chứng sau khi được duyệt, thầy cô sẽ nhìn thấy ngay trên màn hình kê khai của mình và có thể in ra bản báo cáo chi tiết. Phần bản báo cáo tổng hợp sẽ được khoa in ra sau khi đã hoàn tất và nộp về phòng công tác sinh viên hoặc các đơn vị liên quan theo yêu cầu. Cảm ơn quý thầy cô đã theo dõi. Và phần tiếp theo đó là những thao tác cơ bản trên hệ thống. Xin mời quý thầy cô cùng thực hiện trải nghiệm. Xin cảm ơn.